xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 63, trước cảnh hoang vực đại loạn, khắp nơi trong hoang vực lúc này toàn là những tiếng kêu than. Và đứng trước sự tấn công mạnh mẽ tới từ những sợi xích thần, côn bằng bảo thuật mạnh mẽ cũng được Thạch Hạo đánh ra. Ngay sau đó, khi đã phá đi được những sợi xiềng xích kia, Thạch Hạo cũng lập tức chạy thật nhanh thoát khỏi sự truy đuổi của một con hung thú thái cổ. Tuy vậy, Thạch Hạo dù cho có bảo thuật côn bằng nhưng vẫn không thể chạy thoát và bị nó bắt lại. Thế nhưng, sau một hồi trò chuyện, con hung thú kia không hiểu sao sau đó đã để cho Thạch Hạo rời đi. Và sau khi đi tới một nơi xa, nhờ có cuộc chiến kéo dài khi hoang vực đại loạn, Thạch Hạo như thế cũng gặp được cơ duyên khi có được lĩnh ngộ. Và không chậm trễ, Thạch Hạo cũng lập tức ngồi xuống xếp bằng trên một tảng đá, hai tay múa lên, nương theo đó hai luồng tinh lực trong cơ thể cũng tỏa ra. Theo thời gian, mặc cho bên ngoài loạn lạc, Thạch Hạo vẫn chìm đắm trong cảm ngộ. Cuối cùng, trên cơ thể Thạch Hạo rốt cuộc cũng có biến hóa. Khi 10 tòa động tiên mở ra, từ trên không trung, vô số những điểm sáng xuất hiện. Dần dần, những điểm sáng đó cũng bắt đầu biến đổi, lấy Thạch Hạo làm trung tâm, những luồng hỏa diễm nóng cháy không ngừng bao vây cơ thể hắn. Cùng với đó, vô số đá sen cũng đang nở rộ dập dìu ở trên không trung. Lúc này, ở trong trạng thái tĩnh tâm, sau khi nhớ tới việc Hỏa Quốc gặp nạn, hình ảnh Hỏa Linh Nhi cũng xuất hiện ở trong đầu Thạch Hạo. Khi hình ảnh kia dần biến mất, ở bên ngoài, mặt đất cũng dần dần phát sinh dị biến. Từ nơi Thạch Hạo đang ngồi, một đá sen khổng lồ tỏa ra ánh sáng vàng rực rỡ, đang từ từ nâng hắn lên cao. Lấy Thạch Hạo làm trung tâm, hào quang chói lóa tỏa ra, khiến ngay cả bản thân hắn cũng phải cảm thấy rung động. Tới cuối cùng, sau khi hoàn thành đột phá, mặc kệ cho hoang vực đại loạn, Thạch Hạo đã liền đi tới Hoàng đô Thạch Quốc. Khi tới nơi này, Thạch Hạo mới biết, nhân cơ hội Thạch Hoàng biến mất, những thế lực lớn đã lập tức phái người tới khẩm chiếm đoạt nơi này. Và không chậm trễ, Thạch Hạo sau đó cũng liền đi tới Hoàng cung. Thế nhưng khi vừa trở về nơi này, khi Thạch Hạo vừa tiến vào đã bị một vị tướng quân ngăn cản lại. Trong cơn tức giận, Thạch Hạo sát khí tràn ngập tỏa ra, đã liền giao thủ với tên kia. Chiến đấu một hồi, cuối cùng hắn ta đã bị Thạch Hạo đánh cho nát nhừ. Rất may, thân thể vẫn còn nguyên vẹn. Thế nhưng, sóng gió vẫn chưa qua đi. Ở trong màn đêm, lúc này người của Bổ Thiên giáo cũng tới. Lão giả kia trước đánh lén Thạch Hạo trả thù cho Tách Hoa bà cũng xuất hiện. Từ trên tay ông ta, những đạo công kích mạnh mẽ nhất cũng liền đánh thẳng về phía Thạch Hạo. Thế nhưng, với Thạch Hạo tràn ngập sát khí trên người, chỉ với kiếm gãy trên tay, Thạch Hạo đã lập tức chém tan đi từng đòn công kích mạnh mẽ tới từ tên kia. Và cuối cùng, sau một hồi giao chiến ác liệt, ông ta cũng bị Thạch Hạo đẩy lui. Sau đó, cầm kiếm gãy trên tay, Thạch Hạo tiến bước về phía trước. Lần này, đối thủ của hắn lại là một tu sĩ, người này tới từ Tây Phương giáo. Và đối diện với hắn ta, Thạch Hạo vẫn chẳng có chút nào sợ hãi. Từ trên tay, một thanh chiến kích tỏa ra uy thế ngút trời xuất hiện. Ở phía bên kia, nhìn thấy Thạch Hạo trước mắt, tên kia liền phát động công kích. Từ trên tay hắn, một chiếc bát tỏa ra ánh sáng vàng rực rỡ, ngay lập tức phóng thẳng tới Thạch Hạo. Nhìn thấy công kích phóng tới, chiến kích trên tay Thạch Hạo lập tức vung ra đón đỡ. Quả nhiên, người của Tây Phương giáo uy lực cũng vô cùng kinh người. Một đòn này, Thạch Hạo cũng phải vô cùng vất vả chống đỡ. Tới cuối cùng, lấy Thạch Hạo làm trung tâm, một đóa xanh cực lớn tỏa ra, lập tức đánh về tên kia, khiến hắn ta bị thương không hề nhẹ. Thế nhưng lúc này, một tên khác lại xuất hiện, từ trên người hắn, một con rồng khổng lồ tỏa ra ánh sáng rực rỡ bay ra. Đây là Dẫn Long Thủ, một thức trong bảo thuật chân long. Đối diện với nó, Thạch Hạo cầm chiến kích trên tay, không có chút nào sợ sệt. Và sau đó, khi con chân long kia lao tới, từ trên tay Thạch Hạo, chiến kích nâng lên và phóng thẳng lên trời cao. Nương theo đó, hàng loạt những bảo thuật mạnh mẽ từ trên người Thạch Hạo cũng phóng ra. Con chân long kia cứ thế bị phá nát trong không trung, tên kia vì thế cũng bị chấn ngược lại phía sau. Thế nhưng, bọn chúng vẫn chưa dừng lại, cảm nhận được sức mạnh của Thạch Hạo, tên thanh niên kia và người của Tây Phương giáo đã liên thủ, sau đó đánh thẳng về phía của Thạch Hạo. Ở vị trí trung tâm, hai cánh chu tước đỏ rực của Thạch Hạo hiện ra, ngăn chặn lại hai đòn công kích đang đồng thời lao tới. Lúc này, trong khoảnh khắc ngắn ngủi, dưới tình thế một chọi hai, Thạch Hạo mặc dù vô cùng khó khăn, thế nhưng với thân thể cứng cỏi vô cùng, rất nhanh, Thạch Hạo đã gấp văng ngược hai tên kia về phía sau, khiến bọn chúng bị thương rất nặng. Cuối cùng, sau khoảnh khắc chiến đấu ngắn ngủi, Thạch Hạo đã chiến thắng rất nhiều phương giả và đi tới Thiên Cung. Khi đi tới đây, Thạch Hạo đã gặp Thạch Sùng, người con thứ 19 của Thạch Hoàng. Nhìn thấy hắn ta, Thạch Hạo cũng lập tức hành lễ. Thế nhưng, đang trong lúc hai người nói chuyện thì Thiên Cung lại xuất hiện thêm 3 bóng người, một trong số đó chính là Nguyệt Thiên Tiên Tử. Đến đây thì hết tập 64 Thế giới hoàn mỹ. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.